Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 87, sau khi Diệp Phàm cùng Hắc Hoàng và Tần Giao lẻn vào được bảo khố của Thanh Giao Vương, ba người cũng bắt đầu mở ra cấm chế. Nhất thời, theo bàn tay Tần Giao huyễn hóa, trước mặt cô ta, cấm chế hình con rồng kia như sống lại, tứ chi của nó đất đá bắt đầu nứt ra. Chỉ trong giây lát, nó đã lao ra rồi gầm lên một tiếng thét chói tai. Sau đó, con rồng kia cứ thế lao thẳng về phía trước. Đồng thời, nó cũng liền há cái miệng rộng muốn táp lấy Diệp Phàm. Thấy vậy, Diệp Phàm cũng liền bỏ chạy, thân hình cứ thế phóng đi tránh thoát khỏi con rồng kia. Ở bên cạnh anh ấy, Hắc Hoàng rất nhanh, nó cũng bắt đầu tìm cách phá giải cấm chế. Thế nhưng đáng tiếc, thứ này không dễ phá chút nào. Còn Tần Giao, cô ta cũng chỉ biết mở ra cấm chế mà thôi. Việc phá giải, cô ta không thể giúp đỡ, tình hình lúc này là hết sức căng thẳng. Bây giờ, Diệp Phàm chỉ có thể cố gắng câu giờ cầm cự mà thôi. Sau một hồi, anh ấy đột nhiên dừng lại rồi lấy ra chiếc đỉnh. Rất nhanh, chiếc đỉnh vàng rực trên tay Diệp Phàm cũng dần hóa lớn. Sau đó, nắp đỉnh bật ra, nó liền thu lấy con rồng kia vào bên trong. Thế nhưng, con rồng kia không dễ thu như vậy, nó liên tục gầm thét khiến Diệp Phàm phải dốc toàn lực vào trong chiếc đỉnh. Cũng trong lúc đó, ở bên ngoài, Thanh Y Tiểu Giao Vương sau khi cảm giác bên trong bảo khố có động tĩnh, hắn cũng liền dẫn theo thị vệ đi tới. Ngay sau đó, bàn tay lóe lên một đạo ánh sáng, hắn ta cũng liền phóng nó vào cánh cửa khổng lồ phía trước mở ra bảo khố. Còn bên trong, Diệp Phàm sau một hồi nỗ lực, anh ấy cuối cùng cũng thành công thu lại được con rồng khổng lồ vào bên trong tiểu đỉnh. Cứ thế, cấm chế bảo vệ cỗ thi thể kia đã liền biến mất. Đồng thời trong bảo khố, màu xanh bây giờ cũng đã biến mất, mà thay vào đó là một màu đỏ rực. Thấy vậy, Diệp Phàm cũng mau chóng đi về phía thi thể của thánh thể hoang cổ. Thế nhưng, trong lúc anh ấy còn chưa có hành động gì, thì từ trên cỗ thi thể đang tỏa ra ánh vàng kia, nó đã liền xuất hiện một luồng ánh sáng dung nhập vào cơ thể của Diệp Phàm. Sau đó, nó như hút lấy linh hồn Diệp Phàm khỏi thể xác và kéo về phía mình. Cứ như thế, linh hồn Diệp Phàm dung nhập vào bên trong cỗ thi thể kia rồi biến mất. Nháy mắt sau, anh ấy đã liền xuất hiện ở tại bên trong một không gian rộng lớn. Lúc này, Diệp Phàm cảm thấy mọi thứ xung quanh tựa như là một cái sa mạc vậy. Thế nhưng bất chợt vào lúc đó, đóa hoa sen trong cổ hải của Diệp Phàm lại bay ra, rồi dung nhập vào trung tâm của pháp trận kia. Nhất thời, nó làm nơi này như sống lại, từng đạo phù văn cùng những ký tự cổ xưa cứ thế sáng lên. Thấy vậy, Diệp Phàm liền tiến đến vị trí trung tâm rồi ngồi xuống. Ngay sau đó, anh ấy cũng bắt đầu tiến hành cảm ngộ. Chỉ trong tích tắc, từ nơi Diệp Phàm đang ngồi, một luồng ánh sáng chói mắt cũng phóng thẳng trời cao. Cứ như thế, Diệp Phàm chìm đắm trong không gian vô tận kia, anh ấy cứ như hòa vào làm một cùng cỗ thi thể đã mất đi sức sống. Thế nhưng, cũng có một điều kỳ lạ. Vào lúc đó, xung quanh cỗ thi thể kia lại bất chợt xuất hiện những dụng cụ bí ẩn, tỏa ra ánh vàng rực rỡ, rồi bị cỗ thi thể kia hút lấy và tẩm bổ cho nó. Và rốt cuộc không lâu sau, Diệp Phàm cũng thành công và đạt được truyền thừa từ hoang cổ thánh thể. Rất nhanh, linh hồn anh ấy cũng liền đi ra bên ngoài rồi dung nhập vào bản thể. Sau đó, Hắc Hoàng lập tức thi triển truyền tống trận. Nháy mắt sau, toàn bộ mọi người đã rời khỏi bảo khố và thoát ra ngoài. Đồng thời lúc ấy, khi Thanh Y Tiểu Giao Vương đi vào, hắn cũng không phát hiện được gì. Còn Diệp Phàm không lâu sau, anh ấy đã được truyền tống trận của Hắc Hoàng đưa tới chỗ của Đồ Phi ở bên ngoài chờ sẵn. Vừa đi ra, Diệp Phàm đã liền lấy ra cái tiểu đỉnh của mình và mở nắp ra. Nhất thời, khi chiếc nắp đỉnh bật ra, con rồng lúc trước Diệp Phàm thu lại cũng bay ra. Rất nhanh, bên trong tinh vực lấy một luồng ánh sáng bao phủ, nó như mũi tên liền hướng về phía bảo khố của Thanh Giao Vương mà bay đi. Tới đây, mọi người mới thở phào nhẹ nhõm, lần đột kích này quả nhiên thành công mỹ mãn. Tuy nhiên, ngay sau đó, cả ba cũng mau chóng bàn về hành trình tiếp theo của mình, đó là đi tới Bất Lão Điện. Sau khi bàn bạc xong xuôi, ba người cũng xuất phát. Rất nhanh, điều khiển chiếc thuyền, cả ba cứ thế hướng về Bất Lão Điện mà tới. Và sau một hồi di chuyển, con thuyền rốt cuộc cũng đến được nơi mình cần. Cứ thế, nó cũng liền lao xuống mặt đất làm đất đá bay tán loạn, thân hình ba người Diệp Phàm cũng mau chóng nhảy ra bên ngoài. Đứng trước không gian rộng lớn, ba người cũng ngay lập tức đảo mắt nhìn qua xung quanh nơi này một lượt rồi cẩn thận suy xét. Rất nhanh, Hắc Hoàng nó đã liền tính cách để phá giải trận pháp, thế nhưng theo lời của nó, muốn vào được nơi này là không dễ chút nào. Cuối cùng, sau một hồi tìm cách, nó cũng nghĩ ra được một phương án, ngay lập tức Hắc Hoàng liền hành động. Chỉ trong tích tắc, nó đã phá giải thành công trận pháp ở bên ngoài. Khi cánh cửa kia mở ra, Diệp Phàm cũng liền đi vào bên trong. Nhất thời, ngay khi Diệp Phàm tiến vào, hình ảnh bàng bác đã liền xuất hiện trước mắt anh ấy, làm Diệp Phàm đứng hình. Đến đây thì hết tập 88 Giả Thiên, theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết trong tập tiếp theo các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!